Cây đúc kiên số 25, vành 36, cao khoảng 3,5 m. Đây là hai thân, cây này hai thân, đặc biệt là trong mấy trăm cây đỗ kiên đỏ thì chúng tôi mới đánh được một cây đỗ kiên trắng duy nhất. Cái thứ nhất là cây đỗ kiên trắng duy nhất này là một là đỗ kiên trắng nó hiếm, hai là đỗ kiên trắng thì 7-8 cm thì có, nhưng mà đường kính trên 10 m thì rất là hiếm và rất là chậm lớn, cho nên trong hàng mấy trăm cây hôm nay mới có cây đỗ kiên trắng. Đỗ kiên trắng này thì chủ yếu là lá nó rất là to, lá nó rất là to, lá nó chiều ngang, nó tròn, nó to hơn lá đỗ kiên đỏ và lụ của nó cũng rất là to, lụ to, lụ hoa chi chít. Cây này dự kiến là có độ khoảng trên 100 bông hoa, trên 100 lụ, lụ hoa rất to.